berikutnya KL Gateway University. Next station, KL Gateway University.
mấy á, là cắt tẩy tóc 2 lần, rồi sau đó là cắt tóc nữ, là tổng là 100 mấy lần. Nhiều luôn hả? Tẩy tóc 2 lần, thì lần 1 là trăm mấy, lần 2 trăm mấy, rồi sau đó cắt tóc nữ tổng là 400. Mà quán đó cũng bị mở đó, cho nên là thành ra phải nhiều còn như kia là những cắt tóc rồi cho nên Station berikutnya, Abdullah Hukum. Station sambungan ke KTM Commuter. nói chung cũng tùy không có Next station, Abdullah Hukum. Connecting station to KTM Commuter. Station, Abdullah Hukum. mấy giờ là có và xương đi rất là Luôn những cái trận sau Tết mà chạy cái này có đúng không? đầu gối không đi nó bay rồi có những gì đó một giờ công an cảm giác cái gì không chỉ một lần anh nghĩ là sau đó mỗi ngày là để đều gọi người để cái nó thấy họ lên việc đi quán là hơi lâu có phim của chị Lan bên Hai vợ chồng chưa có cái hàng này. nhớ là còn nhắc nhau lên thành ra là xét xử coi anh em ban đầu anh em cái bài hát của mấy chồng không có thấy là có đồng tiền nói hôm nay thì nó còn sập rêu đi hình như giờ này sập rêu không sập thôi Should you need assistance, please contact our customer service office. Thank you. Tối về kịp chưa? Không mà. tối thứ bảy không không phải không kịp tại vì thứ bảy chủ nhật Ủa? Thứ bảy là đúng rồi cái thành bán rồi đúng rồi sao anh tự bắt đi thứ bảy anh rủ đi học xe đạp. Station berikutnya, KL Central. Station sambungan ke MRT laluan Sungai Buloh Kajang, laluan monorail KL, KTM, dan ERL. Next station, KL Central. Connecting station to MRT Sungai Buloh Kajang Line, KL Monorail Line, KTM,
and ERL. Station KL Central.